Đồng bào và các bạn vừa theo dõi kết quả quay thử xổ số kiến thiết miền Nam. Kênh xổ số Minh Chính xin chúc đồng bào sức khỏe, may mắn và sớm nhận được lộc. Xin chào và hẹn gặp lại đồng bào và các bạn vào ngày mai.